kính thưa quý vị, ngay bây giờ tiết mục dự thi cuối cùng trong buổi tối ngày hôm nay đến từ OEK. 3, 2, 1, go! Why don't you listen to my order? Good. I always listen to you. You know I love you. Then why that rat still alive? You know that way I can trust you. But if you do one thing for me, I will reconsider it. I will do everything you say, please. Oh really? Then show me. Ladies and gentlemen, welcome to the show that nobody cares. Bang! I know you wouldn't hurt me. I love you, pretty. Shall we dance? Oh, yes, my pretty. No! Bazzi! You can do this to me! At least we have each other. Oh, brother. Vâng, bây giờ chúng tôi xin cảm ơn các bạn trình diễn đến từ cuộc thi của OEK. Vâng, thưa quý vị, vừa rồi thì chúng ta đã cùng đến với trình diễn của cuộc thi của ngày hôm nay. Và một ít phút nữa thì chúng ta sẽ cùng đến tận cơ hội kết quả cũng như phần trình diễn của những vị giám khảo khách mời. Và ngay bây giờ thì mời quý vị chúng ta sẽ cùng nhìn lại một chút và đừng rời khỏi sân khấu, chúng tôi sẽ quay trở lại ngay rất nhiều.
しぶりだな。クラブセフィウス。お前への贈り物を考えていた。大丈夫。ラウドは強いよ。でも俺は見せるんだぞ。ねえ、もう許してあげたら？受け入れ、お前を導く。私をさせない。まだ一緒にいてくれますか、ドクター。ご指名感謝します。今宵も心の声を俺に聞かせてください。シルバーシュ、盟友として参戦するこの私を失望だけはさせてくれるか。まあこの華麗な姿、ちゃんと目に焼き付けてくれよ。努力が報われるとはこういうことだね。厳しい戦いであればあるほど勝利の亀裂がより甘美なものとなる。俺にとって唯一不可能なこと、それは完璧でない俺であることさ。全力でかかってこい。私を楽しませてくれ。アビよ、己が先決を。悪くない戦いだ。この私ですら胸の高鳴りを感じたほど。おっと、絵が曲がってしまうじゃないか。空陰りなばそは行き舞う兆しなり。私にはついてきてくれる仲間が。Hãy dành một tràng vỗ tay thật lớn đi ạ! Vâng, và tôi xin được trân trọng cảm ơn màn trình diễn hết sức tuyệt vời đến từ nhóm Rincos với hai thành viên Henry Young và sáu vị giám khảo khách mời đáng mến của chúng ta trong sự kiện ngày hôm nay. Xin được trân trọng kính mời. Lên khu vực sân khấu. Thưa quý vị, vô cùng vinh dự cho sự kiện ngày hôm nay cũng như là xuyên suốt quá trình Halloween tại trung tâm thương mại Green 2019, chúng ta đã được đón tiếp rất nhiều những cosplayer của Việt Nam và đặc biệt là những quý vị khách quý đến từ đất nước Hàn Quốc, Nhật Bản cũng như từ thành phố Hồ Chí Minh. Các bạn đã rất yêu mến trung tâm thương mại Green cũng như là nền công nghệ cosplay tại Việt Nam, và rất mong muốn rằng trong chương trình ngày hôm nay tất cả những bạn khán giả ở đây chúng ta có thể dành những tràng pháo tay thật nồng ấm và thật rộn rã lớn hơn nữa để cùng chào đón ban giám khảo cũng như những vị khách đến từ quốc gia.
với những giây phút hồi hộp đến gần được mong chờ nhất. Đó là phần công bố và cho giải thưởng cuộc thi Best Scooter of the Year 2019. Vâng, và xin được trân trọng cảm ơn. Hoan nghênh với tổng cộng là của các bạn bình chọn hôm nay và xin được chúc mừng Hoan nghênh. Và ngay bây giờ thì xin mời thí sinh Hồng Anh sẽ cùng bước lên trên sân bức ảnh dự thi được bình chọn nhiều nhất. Xin mời. Và ngay bây giờ thì chúng ta sẽ cùng ghi lại những khoảnh khắc vô cùng ý nghĩa của cảnh của sân khấu, và quý vị hãy dành một tràng vỗ tay thật lớn đi ạ. Cuộc thi năm nay đã thuộc về, xin được chúc mừng cô nào Hà Lan. Xin được chúc mừng, và tiếp theo thì với danh hiệu Phô dật phim của chúng ta. Từ các quý vị giám khảo khách mời đến từ Hàn Quốc và Nhật Bản. Và ngay sau đây xin được trân trọng kính mời các giám khảo Hàn Quốc đến từ Real Coast và đến từ Real and xin được trân trọng kính mời các bạn sẽ cùng xin được trân trọng kính mời bốn vị giám khảo sẽ cảnh đẹp lên sân khấu và cùng trao tặng những món quà tuyệt vời. Kính quý vị, còn là chung với hoàng của lễ hội đến từ giám khảo khách mời Hàn Quốc. Anh cứ đến kiếm sân trình Hương Yang tự làm và quay diễn ra. Cô tặng cho vị vua của lễ hội đến từ giám khảo khách mời Nhật Bản có thanh kiếm Nhật, Thái Quyết, Shell Shunwick và miếng sắn Vân Cộng. Cũng rất là vui là năm nay mình đã tiếp tục được làm giám khảo cho cuộc thi Trung Thu ngày hôm nay. Đầu tiên thì mình cảm thấy là năm nay các bạn rất là đầu tư và nhiều người hơn kể cả là được từ lớp C hay là các bạn hay sai thì chất lượng đều rất là tốt hơn rất là nhiều trong năm trước thì là khi cho nên là trong khi chỉ đến một thôi những cái bạn như chưa phải hay thì các bạn cũng chỉ hơi cái này một chút xíu thôi, cho nên mong rằng năm sau các bạn sẽ đầu tư tới như thế này, vẫn sẽ tinh thần như thế này để tiếp tục tham gia cuộc thi của chúng ta. Và có lẽ là trước khi mà chúng ta sẽ công bố kết quả thì ngay bây giờ các bạn sẽ cùng đứng sát nhau một chút để chúng ta sẽ cùng đưa lại một khoảnh khắc rất là ý nghĩa cho buổi tối ngày hôm nay với tất cả những phần hóa thân cũng như tất cả các ca khúc thân yêu của chúng ta trong buổi tối ngày hôm nay. Và hãy cùng nhìn với anh và chúng ta sẽ cùng quay chụp một hình lưu niệm nhé. Và quý vị cũng sẽ dành một tràng vỗ tay thật lớn đi ạ. Và khi quý vị dùng kết quả có như thế nào thì ngày hôm nay tất cả các thí sinh và nhóm thí sinh đã mang tới cho tất cả chúng ta những cảm xúc vô cùng đặc biệt trong buổi tối ngày hôm nay. Vâng vâng, kính thưa quý vị, và bây giờ quý vị đã sẵn sàng chưa? Wow, vô cùng hồi hộp vì trên tay tôi đang cầm và kết quả công bố và xin mời. Vâng, và bây giờ thì chúng tôi xin được thông báo giải thưởng đầu tiên, đó là giải ba trị giá 3 triệu đồng. Và bây giờ thì xin được bắt phong bì để cùng xem kết quả đã thuộc về thí sinh hoặc nhóm thí sinh nào. Và xin được chúc mừng mọi anh em các bạn đã là thí sinh đạt giải ba của chương trình. Mời các bạn hãy cùng tiến lên vị trí giữa sân khấu đi ạ. Và chúng tôi cũng xin được trân trọng kính mời giám khảo Mahio và Mariko, đại diện ban tổ chức sẽ cùng bước lên sân khấu và trao giải. Xin mời. Giải thưởng giải ba đó là 3 triệu đồng tiền mặt cùng với cúp lưu niệm chương trình. Và chúng ta hãy cùng chúc mừng và hãy cùng chụp những ảnh lưu niệm và hãy dành một tràng vỗ tay thật lớn đi ạ.
Xin được chúc mừng Huawei em. Vâng, cũng xin được mời các bạn nằm lại khu vực sân khấu để chúng ta sẽ cùng lắng nghe truyền nhân của giải nhì trị giá 5 triệu đồng trong cuộc thi Best Student of the Year 2019 đã thuộc về. Và với một số điểm đó là 616 điểm. Vâng. Xin được chúc mừng các bạn đã đạt giải nhì của chương trình. Và xin mời thí sinh giải ba chúng ta cùng lùi xuống một chút để cùng lắc những chụp ảnh lưu niệm. Và xin mời X Family các bạn sẽ tiến về chính giữa sân khấu đi ạ. Ngay sau đây xin được trân trọng kính mời lên sân khấu giám khảo Hân Nam và Sunny sẽ đại diện ban tổ chức Venture Sailor giải nhì trị giá 5 triệu đồng. Giờ chia 2019 trong đêm nay. Và ngay bây giờ với số điểm là 643 điểm và là một nhóm thí sinh gây ấn tượng rất mạnh đối với ban giám khảo cũng như tất cả những khán giả trong buổi tối ngày hôm nay. Và tiết mục giải nhất đã gọi tên nhóm thí sinh có ba chữ đó là